Đây là bàn phím cơ. Nhìn bao lùng rồi thấy mà, các cái phím cơ này thấy không, lùng chủng rồi thấy không. Bên trong này nó đây này, Bluetooth nha, và có sạc pin, cổng Type-C. Khách đưa qua cho mình là bị lỗi chập phím, và mình để hiện tại là mình đã sửa xong. Ok này, bên trong của này mạch Bluetooth của nó này. Ok chưa, phím này bấm rất là đầm luôn. Cái này là khách mua ở xe, không có bảo hành được, kiểu bảo hành mà gọi không bắt máy luôn các bạn, nên là chấp nhận đành bỏ tiền ra sửa thôi, không thể bảo hành được.